chào mừng tất cả quý vị đang trở lại với kênh tin tức của chúng tôi. Và cũng như thường ngày thì chúng tôi sẽ cung cấp cho tất cả quý vị những thông tin hay hấp dẫn đến tất cả quý vị để quý vị theo dõi để giải trí hàng ngày. Nếu như ai chưa bấm đăng ký thì hãy bấm vào đăng ký và nhấn vào cái chuông bên phải để nhận tin nhắn. Nếu quý vị yêu thích kênh của chúng tôi thì quý vị nhớ hãy cho một like và nhớ chia sẻ cho nhiều người cùng xem, ủng hộ kênh của chúng tôi. Xin chân thành cảm ơn tất cả quý vị rất nhiều. Và bây giờ xin mời quý vị chúng ta cùng theo dõi tin tức showbiz. Dàn sao đình đám nhất của showbiz đội mưa đến dự kỷ niệm 10 năm làm nghề của nhà thiết kế Tuấn Trần. Dù thời tiết Sài Gòn chiều ngày 9 tháng 10 có mưa, hàng loạt ngôi sao cùng hội ngộ trên thảm đỏ để tham dự và trình diễn trong chương trình. Lâu lắm rồi mới thấy dàn sao đình đám nhất của showbiz bất chấp trời mưa để đến dự một show thời trang ở ngoài trời vô cùng hoành tráng. Những gương mặt hot nhất có thể kể ra là Đàm Vĩnh Hưng, Lệ Quyên, Minh Tuyết, Cẩm Ly, Diễm Hương, Nam Thư, Khánh Thi và Phan Hiển. Đàm Vĩnh Hưng diện vest bảnh bao đến chúc mừng đàn em, anh đảm nhận là vai trò mở màn show diễn. Nam ca sĩ và Tuấn Trần có mối quan hệ thân thiết hơn 10 năm nay. Những live show quan trọng trong sự nghiệp của dòng ca Nửa Vầng Trăng đều có sự góp mặt của nhà thiết kế. Lệ Quyên chọn thiết kế chất liệu nhung, đính kết sang trọng, kết hợp lối trang điểm và làm tóc theo phong cách cổ điển. Minh Tuyết nổi bật với bộ cánh lấp lánh, nữ ca sĩ V-Net của show thời trang lần này. Cẩm Ly diện váy tay bông có phần tà dài quét đất. Nhờ Tuấn Trần động viên và thuyết phục, chị Tư tiến với phong cách thời trang thảm đỏ lộng lẫy và cầu kỳ hơn. Hoa hậu Diễm Hương thu út mỗi ánh nhìn, trong bộ đồ xẻ sâu khoe vòng một đầy đặn. Diễn viên Nam Thư khoe vẻ gợi cảm trong thiết kế xẻ tà, kiều nữ Lan Hai hoàn thiện vẻ ngoài với túi hộp trong suốt và giày ánh bằng đồng. Nhà thiết kế Trương Thanh Long diện cả cây trắng, hào hứng trước thềm show diễn cá nhân đầu tiên của Tuấn Trần. Diễn viên Minh Thảo tự tin diện crop top bên trong bộ vest kẻ ô. Vợ chồng Dương Khắc Linh, Sarah Lưu tình tứ sanh đôi. Gia đình Khánh Thi, Phan Hiển mặc đồng điệu trên thảm đỏ. Yến Trang tung đôi chân thon thả trong một thiết kế cắt xẻ tông đen. Thiều Bảo Trâm, Minh Thư, Cẩm Vân, Thiều Bảo Trang.